chào toàn thể quý vị. Hôm nay là đầu xuân, chúc tất cả quý vị thân tâm tứ đại thường hòa, tất cả bệnh chướng nghiệp chướng sớm được tiêu trừ, bồ đề tâm luôn luôn kiên cố và tu hành luôn luôn tinh tấn. Lần này không biết là lần thứ mấy tôi có dịp trở lại chùa Quan Âm. Mấy lần trước thì thường giảng những cái đề tài phổ thông, đã gieo duyên với lại Phật tử ở Mohaya, nhất là chùa Quan Âm nhiều lần. Cho nên kỳ này chúng ta nói về Kinh Pháp Hoa. Thường ở các chùa ngày Tết thì đa số là tụng Kinh Pháp Hoa, không? Và Kinh Pháp Hoa là cái kinh không có gì xa lạ đối với tất cả quý vị Phật tử. Tại vì quý vị thường nghe là Pháp Hoa là vua trong các kinh. Thì nhất là có một lần, không biết có phải ở đây hay là chỗ khác, tôi có giảng gọi là ngũ thời giáo đó. Ngũ thời giáo là một cách phán giáo của tổ Chí Khải, tổ Hợp Phái Thiên Thai. Tức là tổ Thiên Thai phân chia những cái thời mà Đức Phật giáo huấn trong 45 năm đó, hay 49 năm thành 5 lần, 5 cái thời gian. Thì đầu tiên là giảng Đức Phật khi vừa mới chứng Phật quả dưới gốc cây Bồ Đề thì Ngài nói Kinh Hoa Nghiêm. Rồi nói Kinh Hoa Nghiêm, cái đó là thật ra là nói cho các hàng đại Bồ Tát. Tại vì Kinh Hoa Nghiêm là cái kinh rất là cao, cho nên sau đó thì Ngài phải xuống thấp, bắt đầu xuống thấp trở đi lên từ từ. Thì Ngài giảng Kinh A Hàm, giảng Kinh A Hàm. Rồi sau khi các đệ tử của Ngài tuần tự chứng những thánh quả từ Tu Đà Hoàng cho tới A La Hán, thì lúc đó Ngài bắt đầu bước sang cái thời phương đẳng. Tức là cái thời phương đẳng là cái thời mà chuyển tiếp từ tiểu thừa sang đại thừa. Rồi sau đó thì cái thời thứ ba là Ngài giảng về Kinh Bát Nhã, tức là hệ thống Bát Nhã. Rồi sau cùng gọi là coi như sau cùng, hai thời sau là Pháp Hoa và Niết Bàn. Thì Pháp Hoa và Niết Bàn là Ngài phải chờ căn cơ của đệ tử của mình sau bao nhiêu năm, coi như là 45 năm chín mùi rồi lúc đó mới nói. Nên Đức Phật giáo hóa đệ tử cũng theo thời gian và theo căn cơ. Theo thời gian, theo căn cơ. Cho nên thường khi chúng ta vào đạo thì chúng ta không có nên gọi là vượt bực, tức là học bất thình lình những cái kinh cao như là Kinh Pháp Hoa hoặc là Kinh Hoa Nghiêm. Phải có những cái sự tu tập gì đó một thời gian rồi đó, tức là có cái sự thanh tịnh tam nghiệp của mình rồi, hiểu rõ những căn bản của Phật Pháp, hiểu rõ tứ diệu đế, hiểu rõ tam pháp ấn, tập tiêu trừ những cái phiền não của mình. Rồi lúc đó mình mới bước vào những cái kinh lớn của Kinh Đại Thừa. Thì quý vị thường đa số là ấn tống những Kinh Pháp Hoa, phải chỉ tụng Kinh Pháp Hoa. Nhưng cái ý nghĩa của Kinh Pháp Hoa là thế nào mà được gọi là vua trong các kinh, cái đó là cái điều quan trọng. Cho nên thường mình tụng kinh
mình trì kinh, nhưng mình cần phải hiểu cái ý nghĩa của kinh. Nếu hiểu ý nghĩa của kinh thì mình mới có thể tu theo kinh được. Còn nếu không, mình cứ đọc kinh, tụng kinh mà không có hiểu ý nghĩa kinh thì mình không có hưởng được cái Phật pháp vị lợi lạc. Thì những cái người ngoài người ta nhìn mình, người ta có thể sinh cái tâm gọi là khinh thường. Cho nên tụng kinh thì quý vị tụng thì dễ rồi, kinh sách có, nhưng những cái buổi giảng kinh nó rất là hiếm. Quý vị muốn tụng cái nào cũng có, quý vị vào chùa là có kinh để sẵn, quý vị lấy ra quý vị tụng. Nhưng những cái thời giảng pháp rất là khó và ít. Cho nên những cái vị nào mà đã thọ giới Bồ Tát rồi đó, thì biết rằng là Phật tử Bồ Tát Đại Thừa rất cần đi nghe pháp. Tại vì có đi nghe pháp thì trí huệ mới phát sinh. Trí huệ phát sinh thì mới may ra giác ngộ và giải thoát tu sửa được. Thì Kinh Diệu Pháp Liên Hoa, quý vị biết là nó có 28 phẩm. 28 phẩm thì tương đối quyển kinh cũng khá dài. Thì nếu mình muốn giảng dài á, thì giảng dài được, muốn giảng ngắn á, thì cũng giảng ngắn được. Cái đó là mình có thể co giãn. Thì ở đây chúng ta sẽ có 4 buổi nói về Kinh Pháp Hoa. Tức là hôm nay tối thứ 3, tối thứ 5 và tối thứ 6, cho nên chỉ có 4 buổi. Thì tôi sẽ đúc kết toàn bộ đại ý Kinh Pháp Hoa để cho quý vị hiểu trong vòng 4 buổi giảng. Còn nếu không, nếu mà giảng mà dài cũng được. Tôi biết có quý thầy giảng Kinh Pháp Hoa cho tới 20-30 cuộn băng được, thì giảng như vậy cũng được. Thì giảng kiểu đó là dở kinh ra, đọc từng câu từng chữ rồi giảng. Nếu thời gian dài thì mình giảng kiểu đó được. Còn mình thời gian ngắn thì thời nay quý vị biết là thời nay là thời là siêu nguyên tử, phải không? Mà dở quyển kinh ra mà đọc như vậy thì nhiều khi mình không có thì giờ. Ngày nay là mình đi rất là nhanh, phải không? Yeah. Cho nên là có thầy đúc kết lại cho quý vị thì đỡ quá. Yeah. Nói chung cái đại ý của Kinh Pháp Hoa quý vị biết, thường thường mình hay nghe nói là khai thị ngộ nhập chi kiến Phật. Thì đó là mấy cái câu mình thường nghe nói. Trước khi đi sâu vào Kinh Pháp Hoa, nó có những cái danh từ mình cần phải hiểu. Thì 28 phẩm thì thường thường tôi chia ra làm 4, mỗi lần giảng 7 phẩm. Nhưng có nhiều khi cái phẩm ban đầu có thể giảng 6 phẩm thôi. Thì có lẽ có một số vị sẽ không đi tiếp được những buổi khác, cho hôm nay cho quý vị cái đại cương Kinh Pháp Hoa hoặc là Pháp Hoa tác yếu. Thì Kinh Pháp Hoa đó nói về cái chính đó là gọi là cái đại ý của Kinh Pháp Hoa. Ý chính đó gọi là khai tam hiển nhất hay là phá tam hiển nhất. Tí nữa mình sẽ đi sâu vào sau. Còn thường thường mình nói chung, mình nghe nói chữ khai thị ngộ nhập chi kiến Phật, cái đó là một phẩm của Kinh Pháp Hoa thôi. Thì Kinh Pháp Hoa nói đúng ra đó là chỉ cho chúng ta Phật thừa. Chỉ cho chúng ta Phật thừa. Mà Phật thừa, tại sao Phật thừa? Tại vì trước đó Đức Phật nói đến đa thừa nữa. Từ xưa đến nay, lúc mà từ lúc thành Phật cho đến khi mà nhập Niết Bàn, thì trước đó Đức Phật giảng dạy nào là ngũ thừa, nào là nhân thừa, thiên thừa, thanh văn, duyên giác, Bồ Tát, hoặc là bỏ nhân thừa với thiên thừa ra thì gọi là thanh văn, đích chi Phật, hoặc là Bồ Tát, gọi là đa thừa đó. Mỗi người tùy theo tu làm sao là tùy căn tánh của mình mà tu. Thì sau khi tất cả các đệ tử lớn như là Xá Lợi Phất, Một Kiền Liên, rồi Ca Diếp, Ca Chiên Diên vân vân, các vị đã chứng quả A-la-hán rồi, thì các ngài đó cho rằng cái cuộc đời tu thế là xong rồi, đủ rồi.
chấm dứt rồi, phạm hạnh đã thành, kiếp này là chót, không còn tái sinh nữa, thì cho đó là cái con đường của Phật đạo, tu đạo với Đức Phật bấy nhiêu là đủ rồi. Trên bắt đầu tự mãn, không có muốn đi xa hơn nữa. Thì chính sau cái thời gian đó Đức Phật mới giảng Kinh Pháp Hoa, tức là phá tam thừa. Phá hay là gọi là khai, tức là nói rằng từ xưa đến nay ta giảng như vậy đó, chia ra làm nhị thừa, tức là gồm có thanh văn thừa, duyên giác thừa, ngay cả Bồ Tát thừa đi nữa, tất cả ba cái đó chỉ là những cái phương tiện mà thôi đó, chứ không phải là ý chính của Đức Phật. Khi Đức Phật ra đời đó, cái mục đích chính đó là muốn chúng ta thành Phật giống như Ngài, chứ không phải là muốn cho chúng ta thành A-la-hán. Chính vì vậy cho nên cái Kinh Pháp Hoa này mới phải chờ một thời gian sau khi các đệ tử tu hành khá chứng A-la-hán gần hết rồi thì mới nói đến cái kinh này đó. Giống như đứa con nó học, đứa con nó chán học, nó thích đi chơi thôi, chỉ thích học thì ba má bảo thôi con ráng học đến hết tiểu học thì ngừng. Thì khi học hết tiểu học xong thì ba má bảo thôi tiểu học không phải đâu có đủ, thì chính là phải ráng học hết trung học đi, gọi tú tài đi thì ngừng được. Thì đến khi con cái học xong tú tài rồi nó bảo thôi giờ ba má mua cho con xe hơi để đi chơi chứ, thì ba má phải cũng được, nhưng mà ráng học xong đại học. Thì cứ kéo như vậy đó. Thì Đức Phật cũng vậy, Đức Phật dạy cho đệ tử cũng phải ráng kéo đệ tử. Chứ ban đầu mới giác ngộ dưới cây Bồ Đề bảo ra đây chúng ta dạy cho các ngươi Phật thừa, thì ai nấy gọi là ù té chạy hết, không dám theo. Nói trời ơi, tu sao thành Phật được? Ngay cả mình cũng vậy, mình đâu bao giờ dám nghĩ thành Phật đâu. Hồi xưa tôi đi tu mà thôi nghĩ tu giải thoát là được rồi. Mình có những cái ý chí như vậy đó, thì những cái ý chí đó là ý chí của cùng tử, mà trong những cái phần sau mình sẽ thấy đó là ý chí của những người cùng tử, con nhà nghèo. Thì đó là cái ý nghĩa chính của Kinh Pháp Hoa, tức là hiển bày cho mình cái gọi là cái ý chính của Đức Phật ra đời. Tức là thường thường trong kinh nói Đức Phật ra đời vì một đại sự nhân duyên đó, một cái nhân duyên lớn lắm, là cho muốn chỉ cho chúng ta thấy là chúng ta có thể thành Phật được đó. Tại sao có? Tại vì chúng ta có Phật tánh. Thì trước đó quý vị đọc trong những kinh A Hàm hay là những kinh dưới đó, thì Đức Phật chỉ nói về tam pháp ấn thôi, nói vô thường, khổ, vô ngã, đời là khổ, đời là vô thường, đời là vô ngã, không có đả động gì đến Phật tánh hết rồi. Ngài nói như vậy để cho chúng ta cố gắng tu hành để giải thoát thôi. Đến khi mà mình diệt trừ phiền não xong xuôi hết rồi thì Ngài mới nói chưa hết, còn một cái nữa. Cái con đường của các ông đó, tức là các vị đó, các tỳ kheo, tới đó A-la-hán chỉ mới có phân nửa đường thôi, hãy còn nữa, chưa có hết. Chính vì vậy cho nên đó là cái mục đích của Kinh Pháp Hoa. Mà cái kinh đó mà chỉ cho chúng ta thành Phật đó, thì cái kinh đó là cái kinh coi như là cao siêu nhất. Còn những kinh kia đó gọi là quyền thừa, tức là chỉ cho chúng ta diệt trừ phiền não để chứng đắc những quả nào đó để mà giải thoát, chứ chưa có phải là gọi là viên giáo, tức là hoàn toàn viên mãn, chỉ mới là phương tiện thôi. Chính vì vậy cho nên Kinh Pháp Hoa được xem như là vua trong các kinh. Ngay cả cái hệ thống Bát Nhã cũng vậy, chỉ cho chúng ta thấy học hiểu được tánh không, cũng chỉ là để cho chúng ta giải thoát thôi, chứ chưa chỉ cho chúng ta thấy rõ Phật tánh. Đó là cái ý chính của Kinh Pháp Hoa. Bây giờ có một cái ý nghĩa mà phụ nữa. Thì trước khi đi vào ý nghĩa phụ thì chúng ta có hai cái danh từ mà hôm nay chúng ta nghe nói tới. Thì cái đó, hai danh từ đó gọi là tích môn và bản môn. Quý vị có nghe bao giờ chưa? Đó. Hai cái danh từ gọi là tích môn và bản môn. Học Kinh Pháp Hoa chúng ta phải biết nắm hai cái danh từ này, tích môn và bản môn. Tích môn là cái gì? Tức là đứng về nhân địa tu hành đó, thì gọi là nhân môn, môn là cái cửa, và hay là pháp môn gọi là nhân. Và đứng về cái mặt thị hiện ra đời để lại dấu vết, dấu tích đó, cho nên gọi là tích môn.
Tức nói cách khác, tích môn tức là đứng trên phương diện hiện tượng, tức là đứng trên phương diện của sóng. Mình thấy sóng nhấp nhô, có lên có xuống, có hình tướng. Còn bản môn á, tức là đứng trên phương diện của bản thể. Tích môn là bản môn. Rồi khi trong Kinh Pháp Hoa này nó có chia làm hai phần. Tức là từ phẩm thứ nhất cho tới phẩm thứ 14 á, là đứng trên phương diện tích môn, tức là đứng trên phương diện hiện tượng. Còn từ phẩm thứ 15 trở đi cho tới phẩm thứ 28 là đứng trên phương diện bản môn. Trên giáo lý của Đức Phật, nhất là những kinh điển Đại Thừa rất là khó, ý nghĩa nó rất là thâm diệu. Phải nhờ những cái vị tôn túc mà đi trước giảng giải thì mình mới hiểu được. Tại vì sao tích môn và bản môn? Đứng trên phương diện tích môn á, tức là hiện tượng, có lên có xuống, có sinh có tử vân vân, thì Đức Phật Thích Ca sinh ra ở xứ Nộ và nhập Niết Bàn, tức là mất đi vào năm 80 tuổi và Ngài chấm dứt nhập Niết Bàn. Đó là đứng trên phương diện tích môn mà nói. Thì từ cái tích môn và bản môn đó, mới sinh ra một cái gọi là tam thân Phật. Đó, tức là pháp thân Phật, báo thân Phật và hóa thân Phật. Thì hôm nay đó là chúng ta nói về Kinh Pháp Hoa, cho nên là đương nhiên là nó có rất nhiều những cái danh từ mà nếu quý vị nào không quen gọi là danh từ chuyên môn thì quý vị ráng ghi nhớ. Thì từ xưa đến nay đứng trên phương diện tích môn thì các vị A-la-hán thấy Đức Phật có sinh ra, có tu hành và có chấm dứt, tức là Niết Bàn. Còn đứng trên phương diện bản môn đó, tức là nước đó, thì nước không có sinh không có diệt, sóng thì có sinh có diệt. Sóng thì có lúc bắt đầu trồi lên rồi lặn xuống, nhưng nước thì không bao giờ trồi lên, không bao giờ lặn xuống hết. Chính vì vậy cho nên Đại Thừa đó, khi nói đến Phật, gọi là được nói đến Đức Phật thì nói về tam thân Phật, pháp thân Phật. Mà từ đó nó có tam thân Phật cho nên có những cảnh giới Niết Bàn khác. Những cảnh giới Niết Bàn bình thường mình nghe nói đó là Niết Bàn đó là của hàng A-la-hán, khi nhập Niết Bàn là như vậy. Nhưng trong cảnh giới đó thì mỗi một vị Phật đó, thì có một cảnh giới Niết Bàn riêng. Nên Niết Bàn thường đó, thì gọi là Niết Bàn của hóa thân Phật, tức là khi Đức Phật nhập Niết Bàn ở Câu Thi Na và thiêu đi đó, thì đó là Niết Bàn của hóa thân Phật thôi. Để tiếp nữa Đức Phật có một cái thân thứ nhì nữa gọi là báo thân Phật. Thì cảnh giới đó, gọi là cảnh giới thật báo trang nghiêm, thì mình không có biết được cảnh giới đó, chỉ có hàng Đại Bồ Tát mới biết được cảnh giới đó thôi. Và pháp thân Phật đó, thì cảnh giới nhập Niết Bàn của pháp thân Phật gọi thành cảnh giới thường tịch quang. Nay là toàn những danh từ quý vị. Trong Phật Pháp đó, tiếng Phạn đó, thì pháp thân là Dhammakaya, rồi báo thân đó, báo thân gọi là Sambhogakaya, rồi đến hóa thân hay là ứng hóa thân đó, thì gọi là Nirmanakaya. Cái ý nghĩa tam thân Phật và nó bắt nguồn từ hai cái phương diện hiện tượng và bản thể, hay là nói cách khác là từ tích môn và bản môn đó. Những cái danh từ này nhất là về sau này như thầy Nhất Hạnh hay dùng lắm. Những vị nào mà đọc sách thầy Nhất Hạnh thì hay dùng những cái này lắm đó. Hay là nói cách khác, thay vì mình nói hiện tượng và bản thể hay là sóng và nước thì danh từ chuyên môn gọi là như vậy đó, tích môn, tức là những cái gì để lại dấu vết. Bản môn đó là không có thấy nhưng thường còn hoài. Rồi đó là hai cái danh từ mà quý vị cần phải biết.
Nói cách khác, bản môn đó là còn được gọi cách khác là thế giới của chân như, của pháp thân, của pháp tánh, là thế giới của hoa nghiêm, vân vân. Đó là gọi là bản môn. Thì khi mình tu hành mình đứng trên phương diện tích môn thì nó thế nào, mình đứng trên phương diện bản môn thì nó thế nào. Nó không phải là dễ dàng như là mình có cái thói quen tưởng. Rồi chúng ta bắt đầu đi vào kinh. Thì ở đây tôi sẽ tóm tắt thời gian nó eo hẹp cho nên tôi không có kinh nó rất là dài, thì tôi chỉ tóm tắt lại những cái đại ý của những cái phẩm cho quý vị. Thực ra là quý vị nghe nói là thấy là Pháp Hoa, là ai nói tới Pháp Hoa mình biết Pháp Hoa nói gì. Thứ nhất là cái phẩm tựa. Cái phẩm thứ nhất gọi là phẩm tựa. Thì trong cái phẩm này á, Đức Phật thuyết cái kinh. Sau khi Đức Phật thuyết kinh gọi là kinh vô lượng nghĩa. Cho nên thường là những người mà học Pháp Hoa đó là trước đó là phải học cái kinh vô lượng nghĩa nữa, đại thừa vô lượng nghĩa. Quý vị nói danh từ cho quý vị nghe, để mai mốt là nếu có cái gì thì mình đọc thôi. Thì sau khi giảng kinh đại thừa vô lượng nghĩa đó, thì Đức Phật nhập định. Ngài lặng lặng nhập định, yên lặng không nói nữa. Ngài lặng lặng yên lặng không nói, rồi sau đó Ngài phóng hào quang. Với Ngài phóng quang, Ngài phóng quang về cái tướng bạch hào. Ở đây là chỗ này, phóng là hào quang. Thì khi phóng quang như vậy đó, thì cái hào quang nó chiếu soi, thì tất cả đại chúng nhìn thấy sáu cõi hết trong đó. Thì cái địa tôi sẽ trở lại sau. Thì phóng quang như vậy xong đó, thì đại chúng trong đó thì có cái phẩm này, kinh Pháp Hoa là kinh đại thừa, thì có Bồ Tát thanh văn đầy đủ. Thì trong đó thì có những cái vị Bồ Tát thượng thủ, gọi là những vị Bồ Tát lớn đó, gồm có những ngài như Di Lặc, Văn Thù, Quan Âm, vân vân, Phổ Hiền. Đó là những vị Bồ Tát lớn. Thì ngài Di Lặc Bồ Tát mới thấy Đức Phật phóng quang như vậy, thì thật ra là các ngài cũng biết là cái gì rồi, giống như là tại các ngài cũng gần thành Phật cũng biết rồi, nhưng mà thưa thỉnh để cho đại chúng những người khác không có hiểu thì biết. Thì trong những cái buổi kinh đại thừa đó, thì đại chúng được chia ra làm hai chúng hoặc là ba chúng. Tức là cái số người nghe được chia làm hai loại, gọi là chúng đương cơ. Đương cơ tức là những người đang ngồi nghe đó, gồm có sáu lợi Phất, Lục Kiền Liên, Văn Thù, vân vân. Còn một cái chúng nữa gọi là chúng thưa thỉnh. Chúng thưa thỉnh thường là những người đứng lên thưa thỉnh, có thể là A Nan, Xá Lợi Phất, Văn Thù, vân vân. Thì cái chúng thưa thỉnh đó là thường là những cái người đó là cũng là hàng Bồ Tát, hoặc là Bồ Tát thị hiện, tức là ngồi đây hết, chung quanh đây rồi cái mọi người ngồi cái nhìn thầy, không biết thầy nói gì, mà mình cũng không biết mình hỏi cái gì nữa. Phật pháp mình học không có thông, mình không biết hỏi cái gì. Bây giờ hỏi lỡ bậy bạ dân chúng cười, nói hỏi vậy mình cũng hỏi. Còn nếu mình hỏi cao quá thì dân chúng ngơ ngác, không biết ông này tu hồi nào, tu cái gì mà hỏi lắm nhanh chả hiểu gì hết. Cho nên cái chúng thưa thỉnh nó thường là chúng Bồ Tát, tức là quan sát xem tất cả những người ngồi trong này đó, căn cơ họ tới đâu, họ có hiểu gì không, thì đại diện cho họ đứng lên thưa hỏi: Bạch Thế Tôn, vì sao cái người này sẽ xui xẻo đến thế, đầu năm mà bị bệnh, là đến bị mất việc, hết mất việc lại bị xe đụng tung tà la hết. Đó thì là gọi là cái chúng thưa thỉnh. Thì kế tiếp là chúng đương cơ, tức là tất cả những người mà ngồi nghe đó gọi là chúng đương cơ. Và ba nữa đó gọi là cái chúng gọi là hậu lai, tức là Đức Phật nói đó để dạy lại cho những chúng sanh thời mai sau. Đó là như vậy. Thì thường những kinh là như thế, những kinh đại thừa thường là như vậy. Tại vì có nhiều cái kinh đó, không phải nói cho chúng hậu lai, nói cho cái chúng đương cơ thôi, nói ngay lúc đó thôi, mình xài lúc khác là chặt là không có chúng nữa. Có những cái kinh nó có thể kéo dài tới ngàn năm vẫn thấy còn gọi là có hiệu quả, tại vì cái đó là nói cho chúng đương cơ và chúng hậu lai.
Còn có những kinh Đức Phật nói ngay lúc đó thôi, ở nước Ấn Độ 2.500 về trước thôi, bây giờ mình xài bây giờ mình không có trúng nữa. Nó là như vậy. Quý vị hiểu như vậy đó. Thì lúc đó Ngài Di Lặc mới nhờ Ngài Văn Thù, mới hỏi Ngài Văn Thù, vậy Văn Thù tượng trưng cho cái gì? Văn Thù quý vị biết là mình hay tụng Nam Mô Đại Trí Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát, thì Văn Thù Bồ Tát tượng trưng cho trí huệ. Còn Di Lặc Bồ Tát là cái gì? Mekkhaya, tức là Mekkhaya. Mekkhaya tức là từ thị. Di Lặc tượng trưng cho cái lòng từ. Thì Di Lặc từ bi thương chúng sinh ở đó, cho nên hai vị đây đại diện cho từ bi và trí huệ. Thì từ bi thương tất cả những chúng hay nói đó, thấy họ ngơ ngác nhìn thấy Đức Phật phóng quang mà không hiểu gì hết, thì đứng dậy mới nhờ cái người trí huệ đó, tức là Văn Thù Sư Lợi, mới hỏi Văn Thù Sư Lợi lý do tại sao mà Phật lại phóng hào quang như vậy. Thì trong kinh Đại Thừa nó thường đó, những cái kinh mà Đức Phật nói những cái ý nghĩa thâm sâu đó, thì thường trước khi nói Ngài nhập định và phóng hào quang. Đó là thường quý vị thấy có nhiều kinh Đức Phật không có phóng hào quang. Thì phóng hào quang đó, nó có hai chỗ mà Đức Phật phóng hào quang. Trước hết là ngay đây là tứ mật hào, hai nữa là trên đỉnh đầu là vô kiến đảnh. Thì trong kinh Lăng Nghiêm quý vị tụng đó, thì kinh Lăng Nghiêm mà quý vị tụng là do Đức Phật phóng hào quang từ trên đỉnh đầu phóng ra, và từ trên cái hào quang đó biến ra vô số Phật, mà mỗi Đức Phật đó hóa Phật đó mới nói Lăng Nghiêm, chứ Phật Thích Ca không có nói bằng miệng. Là như vậy. Vì nghe kinh Đại Thừa thấy nó có vẻ thần thoại, giống kiểu việc. Thấy mê ly rung tận. Nhưng mà cái khó đó là Đại Thừa là như vậy đó, là mỗi một cái đó, khi nó đọc đến kinh Đại Thừa đó, mình phải đọc những cái biểu tượng, chứ không có thấy sao nói vậy là cứ tin vậy là không được. Những kinh Nguyên Thủy đó, Đức Phật mình nương theo kinh mình thấy Đức Phật nói xong làm y chang như vậy được. Nhưng những kinh Đại Thừa đó thấy nói như vậy đó, nói vậy mà phải hiểu xa hơn nữa, phải nhờ các đại luận sư như Long Thọ hay là Mã Minh gì giảng cái này mới hiểu được, chứ nếu không mình đọc có thấy như là vịt nghe sấm thôi, không về để tưởng tượng. Thì lý do vì sao phải nhập định? Nếu mà nhập định phóng hào quang làm sao? Nhập định tức là muốn nói cho mình biết là cái kinh này là kinh thâm sâu. Quý vị vừa mới đi vào từ trong chùa đi vào đang cãi nhau ngoài kia, cái chạy vào đây với ngồi nghe pháp đâu được, trong đồng vẫn tiếp tục nó chạy đồng trong này. Thầy nói gì đâu có nghe thấy. Cho nên trước khi nghe pháp mình phải ngồi thiền cho tâm nó lắng xuống. Nhập định là như vậy đó. Nhập định tức là đại ý nói mình phải lắng tâm cho cái tâm mình thanh tịnh, thì mới có thể thâm nhập được những cái ý nghĩa vi diệu của Đức Phật sắp nói. Mà mỗi khi phóng hào quang tức là Đức Phật đại ý nói là nói những pháp lớn, một cái pháp màu lớn, nó từ tâm Phật, tức là từ chỗ này, hoặc là từ đảnh Phật từ chỗ này phóng ra, chứ không phải từ miệng mà ra. Đó là như vậy. Những cái kinh lớn Đức Phật làm như vậy. Khi phóng hào quang tức là nói những kinh rất là khó hiểu và khó tin, trên Đức Phật mới thể hiện như vậy. Đó là cái phần tựa, tức là giới thiệu cho mình lý do nào Đức Phật sắp sửa nói kinh. Bây giờ mình sang cái phẩm thứ hai. Phẩm thứ hai là cái phẩm chính, gọi là phẩm phương tiện. Cái tên của cái phẩm đó là phẩm phương tiện. Tiếng Anh dịch là skillful means đó, là phẩm chính của kinh Pháp Hoa. Không phải kinh chính mà coi như phẩm chính. Tại trong này nó có nhiều phẩm, cái nào nó coi là chính được, nhưng mà phương tiện là cái phẩm chính nói về tích môn đó, khai tam hiển nhất là phẩm chính, phương tiện đó. Thì trong cái phẩm phương tiện này là Đức Phật lúc đó Đức Phật xuất định. Khi Đức Phật nhập định xong, phóng hào quang xong rồi Ngài trở lại, Ngài xuất định. Thì khi Ngài xuất định thì lúc đó đến Xá Lợi Phất thưa thỉnh Đức Phật
Tại sau khi nghe Ngài Văn Thù nói rồi, tức là Ngài Văn Thù ở đây tôi không có nói dài dòng sợ không. Ngài Văn Thù nói với Ngài Di Lặc là như vậy, là tôi từ những thời kiếp xa xưa ở cái thời Đức Phật đó đã thấy được một Đức Phật đó phóng hào quang rồi, sau đó Đức Phật sẽ nói kinh Pháp Hoa. Đó là như vậy, cho đại chúng biết là báo cáo trước, thông báo trước cho đại chúng là Đức Phật sắp sửa nói kinh lớn, kinh đó là kinh Pháp Hoa. Thì sau khi Đức Phật xuất định ra thì Xá Lợi Phất đại diện cho cái chúng đương cơ, tức là các hàng thanh văn đứng lên thưa thỉnh Đức Phật. Mà Xá Lợi Phất thưa thỉnh đến 3 lần Phật mới đáp ứng. Thì đầu tiên Ngài Xá Lợi Phất mới thưa thỉnh Đức Phật, xin Ngài Đức Thế Tôn nói cho chúng con biết cái pháp màu vi diệu này. Thì Đức Phật nói cái này không thể nói được, cái này cao lắm, cỡ mà trời người đó nghe chịu không nổi. Đức Phật từ chối. Rồi sau đó Xá Lợi Phất lại lần thứ nhì lại thưa thỉnh lần nữa, bạch Đức Thế Tôn xin Ngài hoan hỷ nói chúng con biết. Thì Đức Phật lại bảo cái pháp này cũng cao lắm, cỡ hàng thanh văn nhị thừa chịu không nổi. Sau lần thứ 3 Xá Lợi Phất lại đứng lên thưa thỉnh lần chót, xin Ngài từ bi thương hết xót tất cả chúng sinh và hoan hỷ vì tất cả các hạnh Bồ Tát mà nói. Thì lúc đó Đức Phật mới nhận lời. Thì ở đây nó có một cái điều đặc biệt là như vậy, là lượng nói có sách mách có chứng. Thì Xá Lợi Phất thỉnh cầu 2 lần nữa, rồi đến lần thứ 3 Đức Phật mới nhận lời. Thì khi Ngài vừa dứt lời đó thì nó có một sự kiện đặc biệt xảy ra, là 5.000 tỳ kheo ni nam nữ cư sĩ ở trong pháp hội đứng lên đảnh lễ Phật và đi ra, vì họ tự cho rằng đã đắc đạo không cần nghe. Ngon lành không? Và Đức Thế Tôn yên lặng không ngăn cản, nói với Xá Lợi Phất những người tăng thượng mạng bỏ đi càng tốt. Như đó thôi. Thì quý vị thấy tức là trong này nó có cái danh từ tăng thượng mạng, quý vị thường nghe nói đó. Đức Phật Xá Lợi Phất thưa thỉnh mấy lần, đến khi Đức Phật nhận lời nói đó, thì có 5.000 là đây là nhiều, tại vì có chung có tỳ kheo ni, nam cư sĩ, ni cư sĩ, 5.000 người đã đứng dậy bỏ đi ra, nghĩ rằng mình đã hiểu đạo, tu đạo, đắc đạo rồi, đâu còn gì cần phải ngồi lại nghe nữa. Chắc cái này Đức Phật lặp đi lặp lại cái gì mà cũ rích. Trên 5.000 người đã đứng dậy bỏ đi ra. Thì Đức Phật yên lặng để cho họ đi ra, chứ Đức Phật nói ở lại nghe pháp hay lắm. Phật không có nói như vậy. Tại vì quý vị biết là học đạo nó phải có cái nhân duyên, là cái lòng cầu pháp. Trên giáo pháp đó rất là quý báu, không có thể đem ra mà bán quảng cáo được. Cho nên hôm nay những vị ngồi có mặt trong đây là những vị có duyên lành, trên hết là với Phật pháp, hai nữa là với kinh Pháp Hoa. Thì quý vị có mặt ở đây, chứ nếu không là phải quảng cáo lên trên TV đó, mời tới ngồi chặt chùa, hoặc là có người đứng dậy bỏ đi ra, gọi thằng chạy ra kéo vô mà thôi vào đây nghe dùm. Thì 5.000 người đã đứng dậy bỏ đi ra, Đức Phật lặng lẽ để cho họ đi ra và nói càng tốt. Tại vì sao? Tại vì những người tăng thượng mạng bỏ đi như vậy đó, thì nhờ nó chúng hội còn lại những người thuần nhất, thuần thành mới có thể nghe được. Còn tại vì có nhiều người đi nghe pháp thôi mà tâm không có chăm chú, mà không có thành tâm, thì quý vị biết làm như vậy làm cho đại chúng nó không có được thanh tịnh. Là như vậy.
Và những cái người chưa đủ căn cơ, chưa đủ cái sự chín mùi để nghe pháp đó, thì họ nghe đi nữa họ không hiểu và sinh tâm phỉ báng, cho nên để cho họ đi ra càng tốt. Đó là thì lúc đó những người tăng thượng mạng, chữ tăng thượng mạng là gì? Nó có chữ mạng, các vị biết rồi, mạng là kiêu ngạo đó. Thì tăng thượng mạng tức là những người tu chưa chứng, hay là chứng một chút xíu mà cho là mình chứng rồi, và sinh cái tâm kiêu mạn, đó là tăng thượng mạng. Tăng thượng mạng, cái chữ này dùng cho những người tu thôi, còn những người ngoài đời nó là kiêu ngạo thôi, hay là nhát mạn. Còn những hành tu có tu đàng hoàng đó, nhưng mà cho là mình tu khá rồi, tu giỏi rồi, thì cái đó mới gọi dùng cái nhân từ là tăng thượng mạng. Lúc đó Đức Phật mới nói, lúc đó Đức Phật mới chấp nhận giảng cho đại chúng nghe. Lúc đó Đức Phật mới nói chư Phật ra đời một đại sự nhân duyên, đó là khai thị ngộ nhập chi kiến Phật cho chúng sinh. Tuy nhiên ban đầu phải dùng phương tiện nói tam thừa, ban đầu phải nói tam thừa, rồi sau này như sắp sửa nói đến nhất thừa. Thì Đức Phật nói rằng khi mà Ngài mới thành đạo đó, thì Ngài chứng ngộ được cái giáo pháp của Ngài nó rất là vi diệu. Và lúc đó Ngài phân vân không biết là mình có nên nói cho chúng sinh nghe hay không, tại vì nó cao siêu quá. Giống như là quý vị ngồi đây là có vị nào mà tiến sĩ đó, học cực khổ 10 năm đậu bằng tiến sĩ xong về nhà đem cái luận án mình giảng cho con nghe không? Ai làm vậy không? Ai mà cầm cái bằng tiến sĩ ở đại học đây PDM chạy đem về cái gọi đứa con 2-3 tuổi ra đây, ba cho con coi là đâu có được. Con nó cầm cái luận án tiến sĩ của mình, nó xé làm gì mà chơi là chết. Cho nên nếu mà lúc khi nói thành đạo và Đức Phật dạy cái Phật thừa cho chúng sinh đó, thì họ sẽ không tin và đọa vào ba đường ác, chìm mãi trong biển khổ. Nhưng Đức Phật nhớ lại, lúc đó là Đức Phật phải nhớ lại xem chư Phật thời quá khứ sau khi đắc đạo xong các ngài làm cái gì, thì các ngài phải dùng cái pháp gọi là pháp môn phương tiện. Dùng phương tiện tức là cái mình chứng được nó rất là cao, nhưng mà khi giảng dạy thì phải đi giảng từ thấp nhất để mà đưa chúng sinh lên, gọi là pháp phương tiện, là quyền đó. Sự thật Đức Phật ra đời để chỉ bày chân lý, không phải để sử dụng cái pháp phương tiện hoài. Nay Đức Thế Tôn nhận thấy đã đến lúc cần phải đem Phật thừa ra giảng dạy sau khi các đệ tử đã chứng được A-la-hán rồi. Tuy nhiên những cái việc tầm thường như cúng dường, xá lợi, xây chùa, đúc tượng, niệm Phật, lễ Phật, tất cả cái đó đều có lợi ích và là những bước tiến từ từ đưa đến sự giải thoát. Đó là những cái phương tiện. Nhờ những cái phương tiện đó chúng sinh mới tới gần cái mục đích được. Cho nên có những người mà nghe như vậy đó, là mới đầu vào học Pháp Hoa liền đó, thì tưởng mình ngon lành, thấy mình sắp thành Phật, nhưng không có chịu lạy Phật, không có chịu lễ Phật, không có chịu ngồi thiền, không có chịu tụng kinh. Đó là những người mà gọi là có học thức một chút đó, hiểu Phật pháp một chút, cái là nói là tôi là Phật rồi, không cần tu nữa, thế là thành ma luôn. Thì đó là cái phẩm chính, phẩm phương tiện. Kinh Pháp Hoa là phẩm chính của Tích Môn Đức Phật ra đời, vì cái phương tiện mà bày ra thanh văn, duyên giác, Bồ Tát thừa để hướng dẫn chúng sinh đi từ từ. Nay đến thấy đến nhân duyên đầy đủ rồi thì Ngài mới nói đến Phật thừa. Tuy nhiên ngay khi nói như vậy, hãy còn 5.000 người đứng dậy bỏ đi ra, nghĩ là mình đã chứng quả rồi, không cần nghe nữa. Cái này chắc phải nói nhanh hơn, không đủ thì là. Thì kế tiếp là cái phẩm thứ ba, là quý vị thường nghe nói đó. Cái phẩm này cũng hay. Thì khi Đức Phật khai thị xong, thì cái phẩm thứ ba này Đức Phật thọ ký cho Ngài Xá Lợi Phất sẽ thành Phật, hiệu là Hoa Quang Như Lai. Thì từ xưa đến nay các đệ tử lớn như là Xá Lợi Phất, Một Kiền Liên, Ca Diếp
tu Bồ Đề, Phú Lô Na vân vân, các ngài đã tu đến A-la-hán, tưởng là đủ rồi, xong rồi, nghĩ rằng mình chắc đâu bao giờ thành Phật nổi, thành Phật khó quá. Đó. Thì lúc đó Đức Phật mới giảng cho các ngài đã biết rằng các ông đã phát Bồ Đề tâm từ nhiều đời vô lượng quá khứ rồi, nhưng vì lâu này cho nên quên. Đó. Thì hôm nay ta thọ ký cho các ông sẽ thành Phật. Thì các ngài đó nghĩ rằng mình không bao giờ có thể thành Phật hết. Thì trong cái phẩm thí dụ này, Đức Phật xác định cho cái vị đại đệ tử lớn nhất là Xá Lợi Phất rằng sau này Xá Lợi Phất sẽ thành Phật. Đó. Thì trong cái phẩm thí dụ và thí dụ đó thì Đức Phật nói thí dụ cái ông trưởng giả dụ con ra khỏi nhà lửa với nhiều đồ chơi. Thì cái thí dụ đó như vậy, tức là có một cái người trưởng giả, người già giàu đó, thì ông ta đi vắng về đến nhà đó, thì tự nhiên nhà nó cháy, không biết là ai đốt bếp nấu bánh chưng bánh tét thì đó là quên tắt lửa cháy. Rồi mấy đứa con nhỏ đó, con của ông ta thì nhỏ thì mải chơi ở trong nhà, thì cha nó lửa cháy rồi, còn nó có một cái cửa để đi ra thôi mà cha nó không dám chạy vào nó bê từng đứa đó, thì sợ nhiều khi chết cháy ở trong luôn. Thì người cha ông trưởng giả mới đến ngoài cửa đó, đi vẫy tay kêu các con đi ra. Mà mấy đứa con nó tức cười lắm, nó không có ý thức là nhà đang cháy, thì nó thấy cha giơ tay vẫy thì nó cũng giơ tay nó vẫy lại, rồi nó tiếp tục nó chơi tiếp, nó chạy tới chơi trong nhà đó. Thì từ cái kinh này cho nên là nó có cái câu là tam giới vô an du như hỏa trạch đó. Ba cõi này đang sống đó, nó không có an chút nào, nó giống như cái nhà lửa. Hỏa là lửa, trạch là cái nhà. Thì mình cũng vậy, mình để ý thôi, chúng sinh nó nhởn nhơ trong cái cõi này, quý vị thấy không? Nhởn nhơ đi chơi, mùa đông thì đi trượt tuyết, trượt băng, mùa hè thì đi biển, nhởn nhơ chơi. Đức Phật giơ tay vẫy bảo cho tu đi để giải thoát, không ai mà quát lại có buông rô cái hello hai, xong rồi tiếp tục nhởn nhơ chơi tiếp y chang như mình thôi. Ở trong nhà lửa mà cứ thích thú đó. Mình cứ bám víu những cái đồ chơi đó, chơi xe Mercedes này, BMW này, nhà này nhà cửa, mình y chang những cái đứa con. Cho nên kinh Đại Thừa nó mình đọc cái này đó là mình phải ý thức được, chứ Đại Thừa là thường là nói nghĩa bóng nhiều đó. Thì mấy đứa con nó cứ nhởn nhơ chơi, thì cuối cùng người cha phải làm cái gì bây giờ? Đứng ngoài dậm chân giật đầu bứt tóc, la hét đồng gì mấy đứa con nó ở trong chả hiểu gì cả, tưởng ba điên đó. Bảo thôi ba vào đây chơi chung với đứa con, chứ tụi con luôn rồi tu chi đau khổ. Thì cái người trưởng giả này mới dùng cái phương tiện, tức là ví dụ biết mấy đứa con mình nó thích đồ chơi, mới bảo là thôi các con ra đây chơi, cha mới đi ra đi Tân mua đồ chơi Tết này nọ, xe bò, xe dê, xe hưu, xe trâu này nọ đó. Ví dụ những thứ đồ chơi như vậy, thì mấy đứa con nó nghe như vậy, nó mừng quá, nó chạy ra hết, vừa nói cho mấy đứa con nó chạy ra khỏi nhà nữa. Thì kinh này nói cái gì? Cái ý nghĩa, cái câu chuyện thí dụ như vậy nói cái gì? Nói đó là ba cái cỗ xe mà Đức Phật đưa ra đó là xe dê, xe hưu, xe trâu, là hướng dẫn đưa chúng sinh phương tiện để kéo chúng sinh ra khỏi cái nhà lửa, cái tam giới này. Thì cái xe dê đó, xe dê nó tượng trưng cho cái con đường của thanh văn, cỗ xe thanh văn thừa. Cỗ xe là cái thừa, là vehicle. Còn xe hưu đó là tượng trưng cho duyên giác, và xe trâu là nặng, kéo nặng hơn, tượng trưng cho cỗ xe của Bồ Tát. Cho Đức Phật vì chúng sinh đó, sống trong cõi này, Đức Phật mới bày ra ba cái cỗ xe để cho chúng sinh nương cỗ xe đó mà chạy đi ra. Thời đó những cái chúng sinh thời đó, đa số những cái vị đệ tử đó lớn của Đức Phật là những người đã chán cảnh giới này rồi, chán khổ lắm, muốn cầu giải thoát khỏi những cái cõi này,
Cho nên tìm cái phương tiện nào mà giải thoát khổ nhanh nhất đó, để chứng Niết Bàn đó, thì đi theo. Thì Đức Phật giảng dạy cái thanh văn thừa, giảng dạy duyên giác thừa. Rồi những người nào muốn chứng Niết Bàn lớn hơn của Phật thì Đức Phật dạy Bồ Tát thừa, đó là 3 cỗ xe. Thí dụ là như vậy đó. Đó là cái thí dụ nhà lửa trong Kinh Pháp Hoa. Và bây giờ mình sang đến cái phẩm thứ tư. Phẩm thứ tư là phẩm tín giải. Tín giải thì sau khi mà thấy Đức Phật thọ ký ra xá lợi Phất sẽ thành Phật, thì các đệ tử khác ngạc nhiên quá, thì nghĩ trời, xá lợi Phất thành Phật, không biết mình có thành Phật không? Không biết mình sao đó, mình tu mình có thành Phật được giống xá lợi Phất không? Thì lúc đó mấy vị đại đệ tử lớn đó, thì có 4 vị. Bốn vị đại đệ tử lớn là tên là Tu Bồ Đề, Ca Chiên Diên, Ca Diếp và Mộc Kiền Liên. Thì nghe Đức Phật giảng cái thí dụ cùng giảng thí dụ mà nhà lửa rồi đó, thì 4 vị này mới hiểu, mới tin được. Tín giải là tín là tin, giải là hiểu rõ, tin là hiểu. Thì giống như là 4 vị này mới cùng đứng lên để mà nói lại cái ý nghĩa của mình hiểu, xem cho Đức Phật ấn chứng dùng. Thì 4 cái vị này mới đứng dậy nói lên cái ý nghĩa, cái hiểu của mình cho Đức Phật nghe. Thì 4 vị này kể cái thí dụ gã cùng tử đó. Quý vị nghe, gã cùng tử trong Kinh Pháp Hoa đó. Cùng tử là đứa con, cùng là nhà nghèo, đừng cùng đó, nhà nghèo. Thì có một đứa con thuở nhỏ nó lêu lỏng, mới có 5-6 tuổi mà đã chạy theo con nít hàng xóm mà đi chơi, dụ đi chơi mất tiêu. Và đi chơi ở Montreal, đi chạy tới Toronto chơi, đi quên mất đường về luôn, không biết đường về nữa. Thì hết biết đường về, thế là đi chơi lang bang thôi, cái bắt đầu đói, rồi không có ai nuôi nữa, thì cứ đi thế mà đi ăn xin, nghèo đói khốn khổ. Đi như vậy là không biết đường về trong vòng 10 năm, 20 năm, 50 năm, không biết đường về nữa, quên mất nhà mình, quên mất ba mình, quên mất xứ sở luôn. Làm 50 năm làm kiếp ăn mày. Năm làm kiếp ăn mày, nghèo đói khốn khổ. Thì một hôm lang thang từ Toronto, không biết gió nào đẩy đưa về tới Montreal, đi lang bang gần đây đây. Cái người cha đi tìm con rồi mà Joseph ông phong tặng đi dán đầy ở những thị trường không thấy. Nhưng vẫn người cha sau một thời gian làm ăn khá giả, lên thành triệu phú, ngồi ở trong nhà yên thấy con mình đi ngoài kia, thấy rõ hao hao với con mình quá. Cái mới kêu gia nhân ra, chạy ra gọi. Thì cái tên này nó nghèo quá rồi, từ xưa hôm nay nó hay moi thùng cát, mà nó hay ăn cắp ăn trộm nữa. Tự nhiên đi gần nhà giàu, thấy người ta mở cửa chạy ra, cái hoảng hồn chạy mất tiêu, sợ bắt. Cái anh chàng cùng tử mình bỏ chạy. Thì bỏ chạy thì hai người này ê chạy kêu lại, cái anh chàng càng sợ thêm nữa, nói mình không làm gì mà tự nhiên ta kêu chắc tính bắt mình bỏ bóp hay sao. Cái anh chàng bỏ chạy. Cái lúc đó cái người cha mới ý thức được rằng chết rồi, con mình lâu ngày quá nó không nhớ nó là con nhà giàu nữa, nó quên mất tiêu rồi. Thì người cha mới bảo hai người gia nhân thôi bỏ đi về, đừng có được theo nó bỏ chạy. Thì lúc đó người cha này mới dùng cái phương tiện là nói thôi bây giờ đi theo nó đi, xem nó đi tới đâu. Thì theo nó đi tới đâu á, thì làm quen với nó, chơi với nó, để từ từ rủ nó về dần. Thì hai cái người đó gia nhân đi theo cái đứa cùng tử đó, cái con nhà nghèo tên ăn mày đó, đi theo đó rồi để ý xem nó làm cái gì. Thì nó đi hốt phân rồi theo làm quen với người đó. Từ từ đó hai cái người này mới nói là ở cái phố mà Cốt Đề Me rồi có ông trưởng giả nhà giàu đang cần người hốt phân, trả lương cao lắm, anh có tới không? Thì anh cùng tử này nghe nói trả lương cao thì đi tới nơi làm. Thì ban đầu làm thì ông trưởng giáo nhận vô làm. Sau một thời gian làm khá rồi đó,
thì ông trưởng giả tháng này mới tăng lương để cho lên chức làm quản gia trong gia đình. Từ từ làm như vậy, từ 5 năm, 10 năm, 20 năm, đến khi cái tên này nó bắt đầu nó vào, nó không bắt đầu một ngày nó tắm một lần. Hồi xưa thì tháng nó tắm lần, bây giờ bắt đầu từ từ tuần tắm lần, bây giờ ngày tắm, bắt đầu mặc quần áo sạch sẽ này, bảnh bao, đeo cả vạt này nọ. Nên lúc đó khá rồi, thì lúc đó ông trưởng giả ông sắp chết rồi, già bệnh rồi. Thì trước khi ông chết thì ông mới kêu mọi người ra, ông nói sự thật. Thì ông nói cái tên quản gia này thật ra là con của ta, mà nó lạc lõng 50 năm nay nó quên mất tiêu rồi. Thì hôm nay đó, trước mặt mọi người bà con đông đủ, thì tôi nói cho quý vị biết nó chính thật là con của ta. Và sau khi tôi chết đó, thì gia tài này thuộc về của nó. Thì nói như vậy là sau một thời gian 20 năm sống ở trong cái nhà giàu, nó quen rồi đó, thì ông trưởng giả này mới tiết lộ cái điều mà độc đáo, nó chính là con của ta, kế thừa ta. Thì như vậy cái ví dụ này nói lên cái gì? Tức là 4 cái vị đại đệ tử này cũng nói như vậy. Tức là tất cả những vị đệ tử này trôi lăn bao nhiêu kiếp trong sinh tử luân hồi, quên mất mình là con Phật, không biết mình là con của Phật, nghĩ mình là những cái chúng sinh lang thang từ đời, lang thang từ độ luân hồi, đi ăn mày tiền, ăn mày tình, ăn mày danh, ăn mày đủ thứ đó. Thì ngày hôm nay á, lang thang mãi rồi đó, thì bây giờ trở về gặp cái vị người cha già của mình, chính là Đức Phật. Đức Phật mới tiết lộ cho là các con chính là con của ta đó, chứ không phải là chúng sinh đâu. Thì 4 vị này lấy cái ví dụ này nói lên cái sự hiểu của mình đó. Thì Đức Phật hứa khả cái sự hiểu, sự tin của 4 vị này. Mình sang cái phẩm kế tiếp là cái phẩm thứ 5. Phẩm thứ 5 là cái phẩm, tên của phẩm này là dược thảo dụng. Dược thảo dụng tức là cũng thí dụ nữa, dụng là thí dụ nữa. Dược thảo là cái cỏ thuốc, gọi là phẩm dược thảo dụng. Thì trong này, cái phẩm này Đức Phật nói cái gì? Đức Phật nói rằng Như Lai thuyết pháp như là mưa xuống vậy đó. Như Lai thuyết pháp như mưa xuống. Thì khi mưa xuống đó, thì tất cả các cây cỏ lớn nhỏ đều được lợi ích hết. Cây lớn đó, thì mưa xuống đó, thì nó cũng sống, mà cây nhỏ mưa xuống nó cũng sống, mà cỏ dại đó, thì mưa xuống nó cũng sống luôn. Mưa xuống là cây nào cũng sống hết. Tại sao? Cây nhỏ thì hút nước ít, cây lớn thì hút nước nhiều. Thì cây cỏ lớn nhỏ tùy cái sức mà hấp thụ. Thì trong này Đức Phật nói, Đức Phật có nói về 3 cỏ và 2 cây. 3 loại cỏ và 2 cái cây. Thì 3 loại cỏ nhỏ là trời người Atula, cỏ trung, cỏ mà cỏ xíu vậy là trời với người Atula, cỡ này là Thanh Văn Duyên Giác, mà cỏ mà cỡ cao giống vậy là Bồ Tát. 3 loại cỏ. Thì khi Đức Phật thuyết pháp đó, thì 3 loại cỏ, 3 cái hạng người đó tùy cái sức của Đức Phật đều hấp thụ được hết. Hấp thụ rồi từ từ lớn lên đó. Người nào mà Đức Phật nói người nào thích cỏ nhỏ đó, biết cỏ nhỏ, có gì biết cỏ nhỏ chỉ thích gì không? Thích tu tới chùa làm phước thôi, kiếp sau tái sinh lại giàu sang làm tỷ phú triệu phú, ở nhà lầu xe hơi cho nó sướng. Ở các xứ Nam Tông á, Phật tử chỉ làm vậy thôi. Các xứ Lào, Campuchia, Nguyên Thủy, Tích Lan, Miến Điện, Phật tử gặp quý sư là mừng lắm, chạy tới bỏ gọi là dâng bát cúng dường. Dâng bát cúng dường xong bảo tu mà thôi, cúng dường để quý thầy được phước, kiếp sau sinh lên nhà giàu có phước, hoặc là tái sinh lên làm chư thiên. Tại họ không muốn giải thoát, họ chỉ muốn có phước thôi thì cũng được. Thì kế tiếp đó, hoặc là những người tu đời này thì kiếp sau muốn lên làm chư thiên, vân vân. Đó là cỏ nhỏ.
Thì còn nhỏ Đức Phật cũng nói Pháp, nghe cũng còn nhỏ cũng xài được luôn. Rồi đến cỏ cỡ chung. Cỏ cỡ chung là bắt đầu biết tu rồi. Tu tức là những người muốn tu giải thoát, là đời khổ quá, làm gì đụng đâu là ai cũng chơi mình, phá mình, nói xấu mình, mắng chửi mình, hạ nhục mình, lừa đảo mình, cái gì cũng là nhìn thấy đâu chúng sanh cũng tìm cơ hội não hại mình không. Mình làm gì không ai vừa lòng hết đó. Thì thôi chán bỏ đi tu, lúc xuất gia giải thoát, nhận tiếp đàn cho rồi. Thì đó là cỏ chung, tức là những hàng đó là hàng thanh văn, duyên giác. Đến cỏ lớn thì hút nước nhiều, mọc cao hơn, tức là cỏ đó là hàng Bồ Tát. Thì hàng Bồ Tát thì hiểu tất cả chúng sinh từ nhiều đời nhiều kiếp đều là cha mẹ anh em của mình hết, cho nên mình không thể nào mà giải thoát một mình được. Mình giải thoát, mình được an vui, thì mình phải làm sao tất cả những người chung quanh mình được an vui, thì tất cả mọi người cùng an vui với nhau hết. Bồ Tát là những người không có cái tâm là tâm tự lợi. Có bị hiểu đó. Chứ nhiều khi cái này bất đắc dĩ mình thấy cái tâm tu hành, cái người tu hành nó có hai cái loại tu hành quan trọng. Chính vì đó mà nó cái phân chia ra tiểu thừa, đại thừa vân vân. Ví dụ như là các người mà người ta làm phiền mình, cứ đi mỗi lần mình mở cửa đi ra nhà ngoài đi xuống được thô hay là đi sở là thấy ai cũng làm phiền mình quá, cứ là mình tìm cái chỗ nào ở trên no tít nó xây cái cốc ở trên nó ở yên, khỏi gặp ai hết, ngày đi ra đi thiền hành hoặc là dạo chơi trên cái hồ thoải mái, không ai phá mình hết, sống đời thanh tao giải thoát nhàn hạ, ai chết mặc bay không cần biết. Tại vì xuống thế gian này khổ quá, có đáng không mà lại thường cơ hội lại khủng bố mình chết nữa, sợ cứ ở yên chỗ này rồi. Thì cái đó là tu hành, mình cũng tu chứ, mình diệt phiền não của mình. Lâu lâu có ai lên chơi với mình thì mình kéo cho mình chỉ, mình mời đi chơi chung, mình ngồi thiền chung, mình tụng kinh chung mình. Nhưng mà bảo thôi đi xuống gặp mà thôi, xin miễn, mình không đủ sức. Còn hàng Bồ Tát thì khác. Hàng Bồ Tát biết cái thế giới này là thế giới đau khổ, nhưng cùng lúc nó không có thật. Cái khó hiểu của đại thừa đó là cùng lúc nó không có thật, nhưng không có thật mà mình vẫn phải xông vào. Tại nếu mà không có thật mà mình bỏ đi ra thì tức là nó có thật rồi. Bây giờ tôi lấy một cái ví dụ đơn giản. Tôi đi vào cái nhà đó, khi người ta nói có chuyện có ma, tôi nói là ma đâu có thật đâu. Cái người bảo không có thật, anh vào đi, bảo không có thật nào chi. Cho nên mình không vào. Mình không vào cho nên tức là mình vô tình chắc là nó có thật, và mình cũng không biết là mình có sợ hay không. Cho nên giờ mình biết nó không có thật, mình vẫn đi vào, nhìn thấy nó và biết nó không có thật là đi xuyên qua nó luôn, tự tại. Còn bây giờ nó bảo không, nó không có thật nhưng mà tôi không vào được. Mỗi lần mở cửa vào là tôi khó chịu lắm. Tại nó không có thật, tại sao bắt tôi đi vào? Thì Bồ Tát là cái người, cái quan trọng của đại thừa là tự tại, hay cái chữ tự tại. Có thật hay không có thật tôi vẫn tự tại ra vào. Trên 10 danh hiệu Đức Thế Tôn có một cái danh từ gọi là Sugata hay Sugato, tức là thiện thể. Thiện thể tức là khéo qua lại, qua bên này rồi qua bên kia, không mắc kẹt một chỗ. Các người nói đời là khổ quá, tôi muốn giải thoát thì đúng, tại vì chấp đời là khổ. Còn cái người chúng sinh thì đời là khổ mà không biết đời là khổ và nhảy vào đời. Sinh ra là ký giấy là tôi xin nợ cái này, nợ cái này, xin nợ. Những người vừa mới sinh ra đã xin nợ, có sổ nợ sẵn rồi, quý vị biết. Họ tính là một đứa bé sinh ra bên Pháp mới sinh ra là suốt cuộc đời nó tính trước rồi, ít nhất là nợ 50 triệu. Tại vì sao? Tôi xin ký giấy là sẽ lấy chồng, sẽ có 3 đứa con, sẽ mua cái nhà chính, cái nhà phụ và 3 chiếc xe hơi, mua cái này, mua cái này, mua cái này, mua cái này. Đã trước hết là lại ký giấy nợ rồi, nhưng mà chúng sinh vẫn vui lòng ký giấy nợ, không có để ý gì hết, cứ bao nhiêu nợ càng tốt ký nữa.
Chúng sinh là như vậy đó, đau khổ mà nhào vô mà lại tưởng sướng. Còn hàng thanh văn duyên giác làm gì? Thấy khổ sợ, không dám. Chúng sinh thì cứ thấy mà ham, còn hàng thanh văn duyên giác cứ thấy mà ớn, bỏ hết chạy. Đó là hai hàng, quý vị thấy rõ ràng khác nhau. Chúng sinh thấy mà ham, còn thanh văn thì thấy mà ớn, muốn bỏ. Bồ Tát sẽ làm gì? Không ớn một lúc, không sợ, không ham, tự tại. Khác nhau ở chỗ đó, Bồ Tát là như vậy đó. Chúng sinh nó chửi mình chửi lại, đúng không? Thanh văn nó chửi mình bỏ chạy mất tiêu. Còn Bồ Tát nó chửi mình đi tới nữa, tới không phải chửi lại, mà tới để mà nhiếp phục. Vì hiểu khác, hai cái khác nhau. Chúng sinh thì chửi qua chửi lại với toại lòng nhau. Còn thanh văn á, hàng thanh văn duyên giác á, thì không dám đụng cho ai hết, tại đụng nó chửi bệnh thôi, nó tiếng. Chúng ta cho rồi, kính nhi viễn chi không dám đụng nhau, tới người ta nói sẵn chết mình. Còn Bồ Tát á, thì biết chúng sinh vào đó là nó chửi bệnh, nhưng dọn cái tâm của mình biết trước, sửa soạn trước, dùng những cái dưỡng khi mà mình tí nữa mình vào những cái phẩm sau á. Tức là những cái phẩm đó nói về gọi là vào nhà Như Lai, mặc áo Như Lai và ngồi tòa Như Lai đó. Nhưng cái phẩm đó mình sẽ thấy thì Bồ Tát đó, muốn nhiếp phục chúng sinh nó phải làm những cái đó. Thì vào nhà Như Lai, mặc áo Như Lai, ngồi tòa Như Lai mới dám nhiếp phục chúng sinh. Chứ cái kinh này là một kinh gọi là sau những cái phẩm về bản ngôn đó, nói về những cái hạnh của Bồ Tát, cho mình những cái gọi là cái giác phục để mà đi vào cuộc đời mới chịu nổi. Thì đó là nói cho quý vị thấy những cái căn cơ nó khác nhau như vậy để mình hiểu lý do. Tại vì thật ra giáo pháp của Đức Phật đó đều là đưa về một cái chính để cho chúng ta trở thành Phật hết, là như vậy. Từ đó Đức Phật mới phải chia ra nhiều cái giảng rõ cho mình tại sao Đức Phật nói những cái phương tiện như vậy, chia những căn tánh như vậy cho mình hiểu. Thì đó nói về ba cỏ, bây giờ hai cây. Đây là nói những cái hai cây. Cây này bắt đầu lớn hơn cỏ rồi, cây này ngon rồi. Thì cây nhỏ là những hàng Bồ Tát từ thập tín trở lên. Trong kinh nó nói là những cây nhỏ là những cái hàng nó biết mình có Phật tánh, nó sẽ là Phật, không còn nghi ngờ gì nữa. Thì tôi cho nó là hàng thập tín trở lên. Tức là đây là nói thập tín là những cái danh từ của Kinh Hoa Nghiêm. Sau này có cơ hội thì mình sẽ nói đến Kinh Hoa Nghiêm. Thì hàng cây nhỏ là những cái hàng Bồ Tát biết mình có Phật tánh và mình tu hành sẽ thành Phật, không còn nghi ngờ gì nữa. Đó là cây nhỏ. Còn cây lớn là những hàng Bồ Tát bất thối chuyển, an trụ ở trong thần thông và độ vô lượng chúng sinh. Cây lớn tức là coi như hàng cây lớn là hàng Bồ Tát từ thập địa trở lên, hay là đúng hơn nữa là từ bất động địa trở lên. Đó, tức là đến bát địa đó trở lên. Thì những hàng Bồ Tát đó đi vào cuộc đời thì không còn sợ hãi gì nữa hết. Tại lúc đó có thần thông du hí. Chúng sinh nào mà nói ngoan cố quá, mình chỉ tay cái nó cứng họng, ú áo luôn, và hoảng sợ, không dám nói gì nữa. Nói gì còn bây giờ mình là Bồ Tát mà Bồ Tát nhí tí xíu đó, nói cái chúng sinh nó sân si lên lấy chổi đường hay là chạy không ốm. Trước khi mà tới hàng thập địa trở lên thì mình hãy Bồ Tát gọi là mới cái hàng tham tam hiền hãy còn thối chuyển, chân chưa là bất thối chuyển.
Nên quý vị ngồi ở đây hết, quý vị là Bồ Tát hết rồi. Bồ Tát mới nghe Kinh Pháp Hoa được. Ở đây là ai chỉ tụng Kinh Pháp Hoa không? Giơ tay lên cho tôi biết. Ai chỉ tụng Kinh Pháp Hoa? Giơ tay cao lên, đừng có sợ. Mình là Bồ Tát thì không có sợ chúng sinh. Rồi, thì có một cái ở đây, cái điều nhỏ tôi nói cái này là sơ qua một chút xíu thôi. Tại vì sao? Tại vì cái phẩm dược thảo dụ này đó, cái bản dịch của Hòa Thượng Trí Tịnh đó, thì chỉ nói đến dược thảo thôi. Tức là nói hai cây ba cỏ mà không có nói xa nhiều hơn. Thì cái bản dịch, có một bản dịch khác, bản dịch khác của Ngài Trúc Pháp Hộ đó, thì cái bản dịch đó có nói nhiều hơn cái bản, nói nhiều hơn bản của Ngài, của Hòa Thượng Trí Tịnh dịch. Đây, những người chỉ tụng Kinh Pháp Hoa đó, thì quý vị về quý vị sẽ để ý trong cái bản Kinh Pháp Hoa của chữ Hán á, là do Ngài Kumarathập dịch, và Ngài Kumarathập dịch thì cái bản đó được Hòa Thượng Trí Tịnh dịch sang tiếng Việt. Thì tôi có nhìn trong đó thì không có nói những cái thí dụ sau nữa, tại vì sau đó có nói về cái thí dụ người mù. Thì cái thí dụ người mù đó thì có một thầy thuốc thấy ông chàng ta mù thì mới đi lên trên núi, biết trên núi có cái 4 thứ cỏ thuốc, thì lấy cái cỏ thuốc đó về giúp cho anh chàng hết mù. Chính như vậy cho nên nó mới có cái danh từ dược thảo là như vậy. Cho nên trong cái bản chữ Phạn đó, tức là từ tiếng Sanskrit trở ra đó, ngoài cái phần ví dụ 3 cỏ 2 cây để chỉ cho sinh hoạt của căn cơ của thế gian, nó còn có cái phần ví dụ 4 thứ cỏ thuốc để tiêu biểu cho Phật Pháp đưa chúng sinh ra khỏi sinh tử luân hồi. Thì trong đó cho là 2 cái thí dụ, một cái thí dụ là ánh sáng mặt trời, và một cái thí dụ người mù từ thuở nhỏ được lương y chữa lành bằng cái 4 thứ cỏ thuốc. Đó, thì đây tôi chỉ nói sơ cái như vậy thôi, cho quý vị nào tụng Kinh Pháp Hoa. Đó là cái phần là dược thảo dụ. Thì chúng ta biết là cái ý nghĩa của dược thảo dụ đó nói rằng mưa xuống như vậy thì tất cả chúng sinh đều được lợi lạc, và cuối cùng rồi thì ai cũng từ từ được thấm nhuần Phật Pháp, và từ đó tùy căn cơ của mình hấp thụ, cơ người hấp thụ cỡ nào thì tu hành tới cỡ đó, nhưng cuối cùng rồi ai cũng sẽ thành Phật hết. Đó là cái ý nghĩa của trong Kinh Pháp Hoa. Đức Phật tới đây mình thấy rằng Đức Phật khai triển cho chúng ta thấy chúng ta ai cũng có Phật tánh, ai cũng sẽ thành Phật, và không có 3 cỗ xe mà chỉ có 1 thôi. Thì cái Kinh Pháp Hoa ra đời này nó rất là quan trọng. Rất quan trọng là sao? Là quý vị biết sau khi nó ra đời ấy, là những kinh đại thừa ra đời là bắt đầu từ ngày Long Thọ trở đi, tức là sau khi Đức Phật nhập diệt khoảng 600 năm. Thì 600 năm sau thì lúc đó là đã phân chia đại tiểu rồi, đại thừa với tiểu thừa đã phân chia rồi. Bắt đầu từ cái kỳ kết tập thứ nhì đó là nó có phân chia rồi là phân chia là bộ phái. Thì đầu tiên khi lần kết tập thứ nhất, kết tập kinh điển lần thứ nhất, khi Đức Phật vừa mới nhập Niết Bàn mới có 3 tháng thì lúc đó chưa có phân chia gì hết. Tất cả đệ tử là hãy còn mới tinh, hãy còn là những đại đệ tử. Thì sau khi đến cần lần kết tập thứ nhì đó, cách Phật 100 năm sau thì bắt đầu có cái sự gọi là phân chia giữa thượng tọa bộ và đại chúng bộ. Tức là hồi đó cũng chưa có hẳn đại thừa, tiểu thừa, nhưng mà manh nha chia ra hai nhóm rồi, thượng tọa bộ và đại chúng bộ.
Thì cái nhóm đại chúng bộ Mahasangika đó là đông người hơn những người mới vào, đông hơn, họ có cái tinh thần và cấp tiến, không có bảo thủ giữ những cái hình thức cổ xưa, cho nên họ đông hơn và họ đi về phương Bắc. Trên ngày nay mình gọi là Bắc Tông, tức là Việt Nam, Trung Hoa, Nhật Bản, Tây Tạng, Đại Hàn gọi là Bắc Tông. Còn cái nhóm bảo thủ đó thì họ đi về phương Nam. Phương Nam ở phía dưới, cho nên bây giờ mình gọi là Nam Tông, là như vậy. Thì khi mà nó phân chia như vậy đó, thì thường giáo lý nó hay cấn cái lẫn nhau, bên này chỉ trích bên kia đó. Người nào cũng cho là mình hiểu Phật pháp đúng nhất và mình là cái người mà giữ gìn Phật pháp đúng theo tinh thần của Đức Phật đó. Rồi chia ra hai bên, bên thì chỉ thích làm Bồ Tát, bên chỉ thích làm Thanh Văn thôi, và như vậy. Thì khi Kinh Pháp Hoa này ra đời đó, nó là một cái gọi là một cái kinh hòa giải hết. Anh là Thanh Văn anh cũng vô đây, Bồ Tát cũng vô đây. Tại vì sao? Tại vì các anh chỉ là phương tiện thôi. Anh là Thanh Văn mà hồi anh cũng sẽ thành Phật, mà anh Bồ Tát mà hồi anh cũng sẽ thành Phật. Cái gì cũng hai cái xe mà Thanh Văn hay là Bồ Tát rút cục gì rồi cũng thành Phật hết. Chúng ta đều là anh em hết, người đi trước người đi sau thôi. Cho nên cái Pháp Hoa nó ra đời, nó xoa dịu và hòa giải cái tinh thần chia rẽ giữa đại và tiểu. Tại vì chỉ không có đại tiểu tam thừa, chỉ có nhất thừa thôi. Anh Bồ Tát đó thì anh cũng thành Phật, mà anh là Thanh Văn đó, đồng hồ anh cũng thành Phật. Tại sao? Trong kinh có cho thấy Xá Lợi Phất cũng sẽ thành Phật, Tu Bồ Đề, Ca Chiên Diên vân vân sẽ thành Phật hết đó. Thì sau khi nói cái phần phẩm dược thảo dụ rồi, sang cái phẩm thứ 6 là cái phẩm thọ ký. Cái phẩm thọ ký thì trong cái phẩm này Đức Phật thọ ký cho 4 vị Ca Diếp, Mục Kiền Liên, Tu Bồ Đề, Ca Chiên Diên sẽ thành Phật. Ngày Ca Diếp thì sẽ thành Phật hiệu là Quang Minh Như Lai. Ngày Tu Bồ Đề sẽ thành Phật hiệu là Danh Tướng Như Lai. Ca Chiên Diên sẽ thành Phật hiệu là Diêm Phù Na Đề Kim Quang Như Lai. Mục Kiền Liên sẽ thành Phật hiệu là Dhamala Bạc Trên Đàm Hương Như Lai. Thì sau khi hồi nãy cái phẩm tím giải 4 vị này nói cái sự hiểu biết của mình ra cho Đức Phật nghe, thì Đức Phật ấn chứng và bây giờ thọ ký cho bây giờ cả 4 ông cũng sẽ thành Phật luôn. Đó. Và bây giờ chúng ta sang tới cái phẩm thứ 7. Hôm nay chắc mình nói cái phẩm thứ 7 thôi, nói 7 phẩm thôi. Cái phẩm thứ 7 này là cái phẩm cũng là quan trọng, gọi là tên của cái phẩm này là tên là Hóa Thành Dụ. Quý vị thường nghe thấy Kinh Pháp Hoa đó, luôn luôn nghe cái chữ Hóa Thành. Hóa Thành Dụ, dụ là thí dụ. Hóa Thành là một cái thành, là một cái gọi là city, tức là một cái thành phố. Himalayan là một cái thành phố. Hóa thành là cái thí dụ nói về một cái thành phố được hóa ra, biến hiện ra, Hóa Thành Dụ. Thì trong cái phẩm Hóa Thành Dụ này á, Đức Phật mới nói lại cái bổn sự thời xưa. Thuở mà Đức Phật Đại Thông Chí Thắng Như Lai trước khi tu hành, trước khi thành Phật thì có 16 người con trai xuất gia làm sa di. Hồi trước khi xuất gia thì cái vị vua đó có 16 người con trai. Thì sau đó nhà vua bỏ đi tu một thời gian thì chứng quả Phật hiệu là Đại Thông Chí Thắng. Và khi thành Phật rồi thì 16 vị vương tử đó thấy cha mình thành Phật thì mới phát tâm Bồ Đề đi tu làm sa di. Và 16 cái vị sa di đó tu hành từ đó tới bây giờ đó đều đã thành Phật hết. 16 vị đều đã thành Phật hết. Và trong 16 vị đó thì có những cái vị như mình biết là Phật A Súc ở phương Đông, Phật Thích Ca, Phật Di Đà,
Đó là 3 vị Phật này là trong 16 vị vương tử. Thì thuở đó 16 vị sa di này 16 vị sa di gọi là sa di Bồ Tát này đều ưa nói kinh Pháp Hoa, giảng nói kinh Pháp Hoa. Thì cái này nó cho mình cái vấn đề nhân duyên và quyến thuộc. Thì trong hóa thành dụ này, Đức Phật mới nói rằng, Đức Phật biết rằng tâm của chúng sinh sợ cái con đường thành Phật nó quá dài, nên Ngài mới tạm nói có 2 thứ niết bàn của Thanh Văn và Duyên Giác. Thì cái niết bàn mà Đức Phật nói đó, nó chỉ là một cái loại hóa thành mà thôi, tức là cái nơi tạm nghỉ. Thì trong thí dụ hóa thành này, Đức Phật có nói kể một cái thí dụ là có một nhóm người đi tìm vàng, bạc, châu báu. Đến cái nơi đó là nó rất là nhiều vàng bạc châu báu, nhưng mà từ đây đi đến đó thí dụ như là khoảng như là 600 dặm, thí dụ như vậy. 600 dặm, bây giờ thì mình nói thời bây giờ như 600 cây số đi. Thì tất cả chúng ta lên đường nói 600 cây số, ở đó sẽ có vàng bạc châu báu, tới đó tha hồ mà lấy. Nhưng mà tất cả chúng ta đi đây mới tới 300 cây số, người nào người nấy đói meo hết rồi. Gặp tuyết đông nó lạnh run cầm cập, ai nấy muốn đi về hết. Mà thôi vàng đâu thấy thì sắp chết cống tới nơi rồi, mà thôi bảo thôi đi về đi, bỏ đi. Thì cái nơi mà có cái vị thường cái danh tử gọi là hóa thành cái bảo sở đó, tu chứng A-la-hán hay là Bích Chi Phật chỉ mới tới hóa thành thôi, chưa có tới bảo sở. Chứ bảo là bảo sở là cái nơi mà có những cái của báu đó, thì mình chưa tới nơi, mới có nửa đường thôi. Thì khi đi nửa đường như vậy đó, thì mới có 300 cây số là dân chúng rồi đói, là lạnh, là khát, là mệt, là hết siêu bách, ai nên muốn gì về hết, chân tay run lẩy bẩy. Thì cái người dẫn đường đó, cái người mà chủ đoàn đó, nó chết rồi, kiểu này là bà con cô bác bắt đầu thối chí rồi. Thì lúc đó mới rủ nói các anh ráng đi, ráng chút xíu nữa đi, chừng 2 cây số nữa thì có một cái làng hay là có cái khách sạn, vô trong đó là có douche rồi, có bar rồi, có đồ ăn rồi, có giường cao rồi, có phòng ấm, đủ thứ hết, muốn cái gì có cái đó. Thì tất cả những người này thấy như vậy mừng quá, cái ráng đi 2 cây số thì tới được cái nơi đó. Tức là sao? Tức là các vị đó thời xưa đó, nếu Đức Phật bảo là các ông đi đến thành Phật đi, thì các người đó nói thôi thành Phật sao quá, tu sao nổi, thôi tu thành chắc A-la-hán chắc được rồi. Thì Đức Phật nói thôi ráng vô tu đi, tu A-la-hán. Tu thành Phật đó là phải mất 3 A Tăng kỳ kiếp, mà tu chính A-la-hán mà tu tinh tấn đó, thì chỉ mất có 16 kiếp thôi. Giờ thì mất 60 kiếp, tinh tấn là 16 kiếp. Còn đến được, còn nếu như thành Phật thì 3 A Tăng kỳ kiếp ai mà đến được, dài lê thê vậy không biết nữa thế, không bao giờ thấy. Cho nên Đức Phật bảo thì ráng 16 kiếp thành 60 kiếp sẽ thành chứng được hết bàn. Thì nói như vậy đó thì các vị đó mới thích, mới cố gắng tu. Nhưng mà khi tu đến chứng được A-la-hán rồi, chứng được niết bàn đó rồi, thì Đức Phật bảo niết bàn đó chỉ là hóa thành thôi, là cái nơi mà Đức Phật hóa hiện ra để cho mình nghỉ ngơi tạm thời. Sau đó nghỉ ngơi rồi thì phải tiếp tục đi tiếp. Thì đó là cái ý nghĩa của cái phẩm hóa thành. Đó, hôm nay thôi chúng ta hôm nay tôi định tới phẩm thứ 7 thì ngừng chia ra cho nó đều, mà không bảo đảm không vị khác thì tới đi ngang nữa, nên thôi làm tới nhiều khi vô thượng tấn tốc đâu biết làm sao.
Đấy mà mình thấy đó, có nhiều thí dụ lắm. Kinh này là nói rất nhiều thí dụ, thì mỗi một thí dụ đó là để nói cho mình cái ý nghĩa khác. Hồi đấy là thí dụ về cái nhà lửa, thí dụ về cùng tử, thí dụ về dược thảo, rồi là thí dụ về hóa thành. Thì nãy giờ 4 cái thí dụ là Phật nói toàn thí dụ không. Đó. Có những người mà khôn á, thì chỉ nói thí dụ là tự hiểu, không cần phải giảng nghĩa dài dòng, nói thí dụ ra là hiểu. Thì sau khi nghe nói như vậy rồi đó, thì các đại đệ tử còn lại đó, đông lắm, đa số là A-la-hán, thì thấy 5 người đã được thọ ký thành Phật rồi: Xá Lợi Phất, Ca Diếp, Mục Kiền Liên, Tu Bồ Đề, Ca Chiên Duyên. Thế 5 vị đệ tử lớn là thành Phật hết rồi. Các người dưới trời người nào cũng nôn nao hết trong lòng. Thôi trời, mấy thầy đó thành Phật hết, không biết mình sao đây. Đức Phật thọ ký cho mấy thầy đó sẽ thành Phật, tương lai thành Phật, không biết mình có phước phần gì không. Thì cái phẩm kế tiếp đó, cái phẩm thứ 8 này đó, cái tên mỗi phẩm đó là Ngũ Bách Danh đệ tử thọ ký, tức là 500 đệ tử được thọ ký. Thì cái phẩm này cũng vậy, phẩm này lại nói thí dụ nữa. Nói thí dụ không. Ngũ Bách Danh đệ tử thọ ký là 500 vị đệ tử A-la-hán thọ ký. Thì trước hết Đức Phật thọ ký cho ngài Phú Lô Na. Thế thì biết ngài Phú Lô Na là một cái người gì? Phú Lô Na là đệ tử lớn rồi nha, nổi tiếng vậy. Nổi tiếng thuyết pháp đệ nhất, nổi tiếng thuyết pháp đệ nhất, ngài thuyết pháp hay nhất, giỏi nhất. Nói hồi là mấy người trong này đi ra là cạo đầu hết, tí nữa xin thầy Trần Phước xuất gia hết. Thầy này nói xong cái vị về ai người nhà lấy đợi ai nấy sống tiếp tục. Nên ngài Phú Lô Na thì ngài Đức Phật thọ ký cho ngài Phú Lô Na sẽ thành Phật. Thì sau khi thọ ký cho ngài Phú Lô Na thành Phật rồi đó, thì ở trong kinh có nói nhiều thứ, ở đây tôi chỉ tóm tắt thôi. Thì Đức Phật có nói Phú Lô Na đó là trong 7 đời Đức Phật quá khứ đều đã là cái người thuyết pháp đệ nhất. Cho nên quý vị thấy trở lại cái phần hóa thành để tôi quên nói, chứ hồi nãy nói về quyến thuộc, nhân duyên và quyến thuộc. Thì Đức Phật có nói rằng khi mà còn là 16 vị vương tử đó, thì 16 vị vương tử này chuyên môn với pháp hoa. Và ngày hôm nay tất cả các ông ở đây đó, tỷ kheo ni, nam nữ cư sĩ mà đang ngồi nghe Đức Phật giảng kinh pháp hoa đây, đều là những người mà thời xưa thời Đức Phật Đại Thông Chí Thắng Như Lai, đều là đã được nghe 16 vị sa di đó thuyết pháp. Cho nên đời đời kiếp kiếp mình gieo nhân duyên với nhau đó. Thì chính vì gieo nhân duyên như vậy, tất cả những người trong pháp hội đương cơ đó được nghe kinh pháp hoa là vì từ thuở Đức Phật Đại Thông Chí Thắng đã được 16 vị sa di kia giảng cho kinh pháp hoa rồi. Cho nên trong đạo Phật nó có một cái tí nữa về quyến thuộc tôi sẽ trở lại mấy kỳ tới, là cái phẩm gọi là cái phẩm đó là gọi là Diệu Trang Nghiêm Bổn Sự, nói về Đức Phật Diệu Trang Nghiêm Vương. Từ cái việc mà gieo nhân duyên với nhau rất là quan trọng. Gieo nhân duyên tức là mình gieo nhân duyên học Phật pháp với một thầy hay là nhiều thầy nào đó, thì đến khi nào sau này đời sau này cái vị thầy đó mà có lỡ thành Phật trước mình á, nhiều khi mình thành trước mình giỏi hơn thì mình thành trước, nhưng mà lỡ thầy đó thành Phật trước mình á, thì mình sẽ có cơ duyên gặp lại thầy cũ, là như vậy. Đó. Gọi là nhân duyên và quyến thuộc như vậy. Cho nên những La Hổ La, Gia Du Đà La, Ma Ba Xả Ba Đề, tất cả những người lòng chung quanh đệ tử Đức Phật á, là đã gieo nhân duyên bà con quyến thuộc nhiều đời nhiều kiếp của Đức Phật hồi xưa rồi, khi ngài còn làm Bồ Tát. Cho nên vấn đề mình đi nghe pháp, mình thân cận những cái vị pháp sư rất là quan trọng. Nhờ cái nhân duyên đó mình tu thành, nhưng mà nhờ cái nhân duyên, cái sợi dây đó, cái connection
karmic connection á, đời này đời sau. Nếu vị thành Phật trước thì khỏi nói, mà lỡ thầy thành Phật trước thì mình sẽ được như vậy. Thì sau khi Đức Phật thọ ký cho ngài Phú Lô Na rồi thì ngài cũng nói rằng Phú Lô Na không phải là một đời này, Phú Lô Na chính là một Bồ Tát chứ không phải là Thanh Văn. Đó là đã từng là Pháp Sư trong 7 đời Đức Phật về trước rồi. Và sau khi thọ ký cho Phú Lô Na xong đó, thì Đức Phật thọ ký luôn cho 500 vị A-la-hán. Thì 500 vị A-la-hán đó thì đứng đầu là ngài Kiều Trần Như, cô Dina đó. Thì quý vị biết ngài Kiều Trần Như là ai rồi, tức là 5 những người đồng tu với Đức Phật. Rồi sau Đức Phật bỏ đi đó thì Kiều Trần Như với lại Asaji, Baja, Mahalama, Mahana vân vân, mấy người đó bỏ chê Đức Phật, nói cụ đàn tu gì bếp quá, ngày ăn hạt mè ăn không nổi, chịu thua rồi, nhịn đói không nổi nữa. Mà thôi cụ đàn sao luôn, cụ đàn tu dở, tu bếp nhịn đói không nổi nữa. Thì sau khi Đức Phật tu hành trở về thì Đức Phật độ 5 người này trước. Thì đây nó có cái ví dụ rất là hay, ví dụ rất là hay. Cái đó là ví dụ viên ngọc cài trong chéo áo. Chắc nói xong cái này là vừa mặt hết giờ. Thì cái ví dụ này 500 A-la-hán Kiều Trần Như được Đức Phật, 500 vị này được thọ ký thành Phật. Thì 500 vị A-la-hán này đại diện là người Kiều Trần Như đứng lên. Sau khi được thọ ký xong thì ngài nói một cái thí dụ giống như với 4 ngày hồi nãy á, Tín giải thì 4 tu bồ đề ca chiên duyên vân hồi nãy hiểu thì nói một cái thí dụ về gã cùng tử. Thì bây giờ Kiều Trần Như hiểu được, ngài đứng dậy nói lên một cái thí dụ người bạn được có viên ngọc gài trong áo. Thì cái thí dụ đó là gì? Thí dụ đó là có 2 người bạn, một người nhà giàu, một người nhà nghèo. Thì người nhà giàu mời người bạn nhà nghèo tới ăn uống. Chắc là anh ta giàu sang, nhắc mới trúng số hay là chơi stock thắng hay sao đó, kêu bạn tới nhậu nhẹt nữa. Xong rồi bạn nghèo uống rượu xong rồi lăn đùng ra đánh một giấc, không biết trời đất gì nữa hết. Thì anh chàng kia thì dân làm ăn phải cẩn thận chứ đâu dám uống say, thì uống chút chút. Rồi còn anh kia nhà nghèo thì lâu lâu được bữa thì ăn thả ga cho bỏ, ăn uống xong non này là uống rượu lăn đùng ra ngủ ngáy vào khò, không còn biết trời đất gì nữa. Thì cái người bạn có trí huệ, có tỉnh thức này đó, cái tội nghiệp mới lấy một viên ngọc, không có bỏ túi sợ anh này lăn qua lăn lại rớt ngọc mất tiêu, sợ cái dân mà không biết làm ăn gì hết rồi cứ lo chơi không mà nằm bên này quay bên kia, thì sợ bỏ túi ông chàng này làm rớt. Thì mới có cái vạt áo đó thì mới khâu lấy chỉ khâu cái viên ngọc vào cái vạt áo gấp lại để cho anh bạn đó để lấy vốn làm ăn. Thì cái người bạn này sau khi ngủ dậy thì đâu có hay biết gì, ngủ như chết rồi đó. Dậy là thấy mình vẫn hoàn tay trắng, ăn mày vẫn là ăn mày, lại tiếp tục kiếp ăn mày, còn ăn mày. Yeah. Thì cái người bạn này sau khi tỉnh dậy thì lại tiếp tục đi ăn mày nữa. Thì sau chừng 1-2 năm sau, người bạn có công việc đi qua lại gặp anh bạn này, nói ủa tưởng làm ăn ông mở tiệm rồi sáng còn đứng đây ăn mày vậy. Ủa thì lại đi ăn mày chứ là gì? Thế con viên ngọc hồi xưa tôi cho đâu rồi, ngọc nào? Cái bảo giả ra đi, trời hồi đó tôi cho ngọc ở đây nó không thấy. Lúc đó anh chàng nhà nghèo ăn mày cái sờ mới thấy viên ngọc ở đây. Trời ơi, đâu biết, không biết trong người mình có viên ngọc quý, đem ra bán thì bây giờ là đã làm chủ tiệm 2-3 cái tiệm rồi, mà lại không biết, cho nên lại tiếp tục đi ăn mày nữa. Thì cái dụ này nói cái gì? Nói lại một lần nữa, Đức Phật nói ở đây bắt đầu nói Phật tánh rồi. Tức là những cái người đệ tử này là A-la-hán Phú Lô Na, 500 A-la-hán này thì
cũng là những người đã phát tâm Bồ Đề. Đức Phật nói cho họ hay là họ là những người phát tâm Bồ Đề từ lâu rồi, từ xa xưa rồi, tức là cầu thành Phật đạo rồi. Nhưng mà qua những cái lần sinh tử luân hồi đó, lại như kẻ say rượu không biết gì hết, quên mất mình có cái viên ngọc quý là gì? Là Bồ Đề tâm, là Phật tánh. Quên mất tiêu rồi lại đi làm cái tiếp ăn mày, tức là thôi lại xin làm chúng sinh, ký giấy nợ đều đều, kiếp nào sinh ra cũng ký giấy nợ làm ăn mày nữa. Đến bây giờ gặp lại Đức Phật bảo: ủa, ngọc đâu? Xong lấy ra bảo: giờ trả nợ chưa xong thầy ơi. Nợ nhiều quá, giờ trả nợ chưa xong, thầy chờ cũng trả hết nợ xong rồi. Như vậy thì cái viên ngọc cài ở trong chéo áo tượng trưng cho Phật tánh. Phải lấy cái Phật tánh nó ra xài, nhớ rằng mình có Phật tánh, làm giống Phật, tu giống Phật, sống những cái hành giống của Phật, thì từ từ mình sẽ trở thành Phật. Chỉ đơn giản như vậy, là như vậy đó. Đó là cái phẩm thứ 8. Hôm nay chúng ta chỉ nói về 8 phẩm thôi, để dành cho những lần sau. Đó là tôi đúc kết lại những cái quyển kinh Pháp Hoa, nói những cái phẩm chính, chứ còn đi vào kinh thì nó rất là chi tiết nhiều hơn nữa. Nói như vậy thì quý vị đỡ buồn ngủ không? Chưa như vậy là dễ buồn ngủ lắm. Thôi chắc bây giờ là vừa vặn hết giờ. Thường vẫn tôi giảng cho hỏi, nhưng mà kỳ này thời giờ eo hẹp, không, nhất là giảng kinh nó không có thời giờ nhiều. Bây giờ mời quý vị hồi hướng. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng